Và hôm nay thì con sẽ cover một ca khúc của chú Jack, là cũng là chú G97, đó là ca khúc Là Một Thằng Con Trai. Mời mọi người cùng lắng nghe nha. Ok. Cá sấu huyền thoại. Một thằng con trai là một thằng con trai nghèo như anh, màu trắng đôi bàn tay, dù anh không say về uống cho hơi đầy, rồi mình nghe nhau nghe chuyện đêm mưa chẳng có ô mặt trên phố xa em mãi một tình thôi cũng vì rằng ngày mai tiếng pháo vui muốn giữ em đi, nhưng cớ sao?